Đấy, cái bọn râu phi to này nó ăn nhẹ, nó có xuống nhẹ. hết đâu. Nó chỉ đi nhẹ tí. Không. Đưa anh kia. Nứt ở đây. Đấy, khi siết vào thì nó cái vết nứt nó rộng ra. Càng siết nó càng to ra, dùng lâu nó sẽ vỡ sốt lên đây. Bây giờ ta phải gắn nó lại. Đây là chỗ nứt đây này. Về trước khi mà gắn nó lại thì mình phải làm cho nó bám, vì cái này hình côn. Đấy, mình muốn buộc nó lại, được buộc bằng cái sợi dây câu này, quấn nó lại. Nhưng mà trước hết thì mình phải làm cho nó bám đã. Đấy. Nới ra cho nó khít lại. Đấy. Nó khít lại rồi.
nó rất chắc nhưng nó có thể tuột ra, bất kỳ lúc nào. Nên bây giờ ta phải gắn nó lại bằng keo. Keo này. Và cái thứ này rất thuận tiện ở chỗ là dùng tỷ lệ 1:1 cho nên rất dễ dùng. Đấy, trên đây có hướng dẫn sử dụng. Cái này nó chỉ khô trong 5 phút nên ta cũng phải làm nhanh.